Chào buổi tối bình yên, bạn của tôi. Tại Unwind University này, chúng tôi tin rằng sự tĩnh lặng và những câu chuyện xưa cũ có sức mạnh xoa dịu tâm hồn, đưa bạn vào giấc ngủ sâu sau một ngày dài. Đêm nay, chúng ta sẽ cùng nhau thả lỏng tâm trí, nhẹ nhàng lắng nghe một câu chuyện về những khởi nguyên xa xôi của thế giới, những khoảnh khắc đầu tiên khi mọi thứ bắt đầu. Hãy hít thở một hơi thật sâu, từ từ, chậm rãi, cảm nhận luồng không khí lấp đầy phổi, rồi nhẹ nhàng thở ra, mang theo mọi ưu phiền, mọi căng thẳng còn vương vấn từ ban ngày. Đôi vai bạn có đang hơi cứng nhắc không? Hãy để chúng trùng xuống, thả lỏng hoàn toàn. Cảm nhận sự êm ái của chiếc gối, sự ấm áp của chăn, hoặc bất cứ cảm giác dễ chịu nào đang bao bọc lấy bạn lúc này. Mắt có thể nhắm lại, hoặc chỉ đơn giản là lơ đãng nhìn vào một điểm tĩnh lặng trong căn phòng, để mọi giác quan từ từ khép lại, nhường chỗ cho sự bình yên. Chúng ta sẽ không vội vã, không có gì cần phải ghi nhớ, không có gì phải phân tích hay suy nghĩ quá nhiều. Chỉ đơn giản là lắng nghe, như nghe tiếng mưa rơi ngoài cửa sổ trong một đêm hè, hay tiếng lá xào xạc trong gió nhẹ buổi hoàng hôn. Hãy để trí óc bạn trôi dạt, tự do, nhẹ nhàng, như một con thuyền nhỏ lững lờ trên dòng sông êm ả, đưa ta về những vùng đất của trí tưởng tượng, nơi thời gian dường như không còn ý nghĩa, chỉ còn lại sự hiện hữu thuần túy. Câu chuyện đêm nay sẽ không có những tình tiết kịch tính, không có những biến cố bất ngờ làm giật mình. Nó chỉ là một bản phác thảo mờ nhạt, một tiếng vọng xa xôi từ quá khứ rất đỗi xa xưa. Kể về cái buổi ban đầu, khi vũ trụ còn non trẻ, khi những khái niệm đầu tiên về đất, trời, nước và sự sống mới vừa tượng hình, như một bức tranh thủy mặc dần hiện rõ nét dưới ánh sáng mờ ảo của bình minh. Hãy tưởng tượng mình đang đứng trên một ngọn đồi hoang vu trong một buổi bình minh đầu tiên của nhân loại, khi mặt trời còn ấp, chưa vội vã toàn dạng, chỉ thả những tia sáng đầu tiên yếu ớt lên khung cảnh tĩnh mịch. Cả thế giới vẫn còn đang chìm trong một giấc ngủ dài, chờ đợi được đánh thức một cách rất chậm rãi. Mọi thứ đều ở đó, nhưng chưa thực sự rõ ràng, vẫn còn đang ẩn mình trong màn sương huyền ảo của khởi nguyên, như một giấc mơ màng, một ký ức xa xăm, khó nắm bắt nhưng lại vô cùng thanh bình. Chỉ có sự yên tĩnh và một cảm giác thẳm sâu về một khởi đầu vĩ đại, chậm rãi, đang tự mình hé lộ qua từng hơi thở, từng nhịp đập của thời gian. Hãy để tâm trí bạn đắm chìm vào không gian yên tĩnh này, nơi những câu chuyện cổ xưa nhất đang nhẹ nhàng cất tiếng, du bạn vào giấc ngủ. Hãy để tâm trí bạn tiếp tục lặng đãng trôi vào sâu hơn nữa trong cái tĩnh lặng mênh mông, cái không thời gian vô định mà chúng ta đang cùng nhau hình dung. Tưởng tượng về một thuở ban sơ, khi mọi khái niệm chúng ta biết đều chưa hề tồn tại. Một thuở mà chưa có gì cả, theo nghĩa mà chúng ta vẫn biết. Chưa có trời xanh thăm thẳm, chưa có đất mẹ vững chãi. Chưa có những ngọn núi sừng sững chạm mây hay thung lũng sâu thẳm uốn mình. Chưa có dòng sông nào cuộn chảy xiết, chưa có biển cả mênh mông vỗ bờ. Cũng không có ánh sáng rực rỡ ban ngày hay bóng tối dịu dàng ban đêm. Mọi thứ đều rỗng không, một sự trống vắng bao la, thăm thẳm vô cùng. Không có hình hài, không có đường nét, không màu sắc hay âm thanh. Không có bất kỳ sự sống nào theo cách chúng ta hiểu về sự sống. Không một loài cây, không một sinh linh. Chỉ là một khối hỗn mang tĩnh lặng, một sự tồn tại vô định, trải dài không có điểm dừng, không có bờ bến. Thời gian chưa cất tiếng thì thầm, không gian cũng chưa định hình giới hạn. Tất cả chỉ là một trạng thái nguyên sơ, thuần túy, một sự im lìm kéo dài qua những gì chúng ta có thể gọi là vĩnh cửu. Đó là một sự thanh bình lạ lùng, một giấc ngủ sâu không mộng mị, không ký ức. Không có sự xáo động, không có sự chờ đợi nôn nóng. Chỉ có một tiềm năng vô hạn, một sự hiện hữu thẳm sâu, nơi mọi thứ đều đã ở đó, đã luôn ở đó, nhưng chưa hề bộc lộ, chưa hề thức tỉnh khỏi giấc ngủ dài.
mọi thứ cuộn mình, ẩn mình trong một màn sương vô hình của sự chưa là gì cả, một sự chờ đợi không tên. Và trong cái tĩnh lặng tuyệt đối, cái hỗn mang vô biên ấy, một cách rất chậm rãi, rất khẽ khàng, như một tiếng thở dài đầu tiên của vũ trụ sắp cất lên, những tiềm thể nguyên sơ nhất bắt đầu cựa quậy, hoặc có lẽ chúng đã luôn ở đó, âm thầm, lặng lẽ nằm yên trong cõi vô định ấy. Hai dòng chảy, hai bản thể, một ngọt lành như suối nguồn ngầm, mang theo sự thanh khiết của khởi nguyên, một mặn mà như biển cả bao la, chứa đựng sự bao la của cõi vô tận. Cùng nhau, chúng chờ đợi khoảnh khắc để giao hòa, để bắt đầu một câu chuyện, một vũ trụ mà chúng ta sẽ dần khám phá. Và trong cái tĩnh lặng mênh mông ấy, hai bản thể vĩ đại đã được gọi tên, dù khi ấy có lẽ chưa một ai cất tiếng gọi. Một là Apsu, dòng nước ngọt lành, là khởi nguyên của mọi suối nguồn ngầm, của mọi mạch nước tinh khiết chảy sâu dưới lòng đất. Apsu là sự thanh khiết nguyên sơ, là tiềm năng của sự sống sẽ nảy nở từ những nơi kín đáo, dịu mát nhất. Người nằm đó, một thể lỏng vô hình, mang theo sự trong trẻo đến mức gần như không tồn tại, chỉ là một ý niệm về sự khởi đầu của vị ngọt, của sự mát lành. Bên cạnh Apsu, trải rộng đến vô tận, là Tiamat. Tiamat là biển cả mặn mà, là sự bao la không bờ bến, là nơi chứa đựng mọi chiều sâu, mọi bí ẩn của cái vô hạn. Nàng là khối nước mặn nguyên thủy, cuộn mình trong chính sự vĩ đại của mình, như một hơi thở dài vô cùng tận của không gian. Tiamat không có bờ, không có giới hạn, chỉ có sự mênh mông trầm lắng, nơi mọi thứ chưa thành hình đều có thể tìm thấy một chỗ trú ẩn tạm thời, chờ đợi. Hai vị thủy thần nguyên thủy này, Apsu và Tiamat, không phải là những thực thể có hình hài rõ rệt như chúng ta hình dung về các vị thần sau này. Chúng là những trạng thái, những bản chất, những khối năng lượng nguyên mẫu của dòng nước. Apsu là cái ngọt, Tiamat là cái mặn. Một là sự tinh khiết tiềm ẩn, một là sự bao la phô bày. Từ sự giao thoa, hay thậm chí chỉ là sự cùng tồn tại của hai bản thể này, người ta nói rằng chính là nguồn gốc của mọi sự sống, dù khi ấy chưa một mầm sống nào thực sự nhú lên. Mọi thứ chỉ là tiềm năng, một ý niệm mơ hồ, một khả năng đang nằm im lìm trong vực thẳm của sự khởi đầu. Chúng tồn tại như hai thái cực, hai mặt của cùng một đồng xu nước nguyên thủy, cùng nhau tạo nên cái nền tảng mềm mại, vô định hình cho một thế giới chưa được định hình. Họ không nói, không cử động, chỉ lặng lẽ ở đó, trong một sự tĩnh mịch vô biên. Thời gian, nếu có, cũng trôi qua thật chậm, rất chậm. Nhưng ngay cả trong sự tĩnh lặng tuyệt đối đó, có lẽ, chỉ là có lẽ thôi, một rung động rất nhỏ, một gợn sóng vô cùng tinh tế, một tiếng ngân khe khẽ, còn mong manh hơn cả hơi thở, đã bắt đầu lan truyền. Một cái gì đó, như một lời thì thầm đầu tiên, đang dần cựa quậy. Từ cái lời thì thầm mỏng manh ấy, từ cái rung động nhỏ nhoi đến mức khó lòng nhận ra, trong lòng sự bao la vô tận, một hiện hữu mới bắt đầu thành hình. Không phải bằng một tiếng nổ lớn, cũng không phải bằng một sự kiện kịch tính nào, mà là một sự kết tụ từ chính cái bản chất của sự tĩnh lặng và nước nguyên sơ. Chậm chậm, rất chậm chậm, như một giọt sương đọng lại rồi lớn dần trên chiếc lá. Hai thực thể đầu tiên đã hiện hữu, một là Apsu, đại diện cho dòng nước ngọt sâu thẳm, yên ả, nơi sự thanh bình ngự trị vĩnh hằng, và một là Tiamat, hiện thân của biển nước mặn bao la mênh mông với những tiềm năng vô tận còn đang ẩn mình. Họ không có hình dạng rõ ràng như ta vẫn hình dung về thần linh sau này, mà chỉ là những khối năng lượng, những ý niệm thuần túy, trôi nổi trong không gian ẩm ướt, không giới hạn. Rồi từ sự hòa quyện của Apsu và Tiamat,
mà chẳng cần đến một hành động cụ thể nào, những thế hệ kế tiếp bắt đầu xuất hiện. Những vị thần trẻ hơn, những đứa con đầu lòng của sự hỗn mang nguyên thủy. Đầu tiên là La-mu và La-ha-mu, những vị thần mang hình hài của bùn và đất len chặt, rồi đến Ansa và Kisa, những vòng tròn lớn của trời và đất. Mỗi sự ra đời lại là một sự khuấy động rất nhẹ, một gợn sóng li ti trên mặt nước phẳng lặng bấy lâu. Cứ thế, những vị thần mới nối tiếp nhau, dần dần lấp đầy khoảng không vô tận. Và khi số lượng họ tăng lên, khi những thực thể mới này bắt đầu có sự tương tác, dù chỉ là những ý nghĩ chưa thành lời, những chuyển động vô thức, một cái gì đó đã thay đổi. Sự tĩnh mịch tuyệt đối, cái sự im lìm ngàn đời bỗng dưng bị khuấy động. Không phải là những âm thanh chát chúa hay ồn á, mà là một thứ tiếng ồn rất riêng, tiếng của sự sống, của sự tồn tại, của những ý niệm mới chớm. Có lẽ đó là tiếng rì rầm của những dòng nước gặp nhau, tiếng thì thầm của những làn gió chưa định hình, hay đơn giản chỉ là tiếng ngân của sự phát triển, của những linh hồn non trẻ đang cựa quậy. Cái sự huyên náo dịu dàng ấy, dù không mạnh mẽ, lại đủ sức để len lỏi, xuyên phá vào lớp vỏ yên bình sâu thẳm nhất. Và có một điều gì đó rất tinh tế thôi, bắt đầu nảy sinh trong tâm khảm của Apsu, vị thần của sự tĩnh lặng tuyệt đối. Một cảm giác mơ hồ, một sự sao nhãng rất nhẹ trước cái sự cựa quậy mới mẻ này. Một cảm giác mơ hồ, một sự sao nhãng rất nhẹ trước cái sự cựa quậy mới mẻ này. Ban đầu, nó chỉ là một làn sóng âm thanh dịu dàng, tựa hồ hơi thở của sự sống mới, gần như không đáng kể trong không gian bao la của sự tĩnh mịch nguyên thủy. Apsu, vị thần của dòng nước ngọt sâu thẳm, của sự yên bình vĩnh cửu, lúc đó vẫn có thể nhắm mắt lại, cảm nhận sự rung động mỏng manh ấy như một phần của giấc ngủ dài. Thế nhưng, thời gian trôi đi, những rung động ấy dần dà không còn mỏng manh nữa. Những tiếng rì rầm kết nối với nhau, lớn dần lên thành những tiếng xì xào, rồi những tiếng nói chuyện, những tiếng vui đùa, tiếng vỗ về của những linh hồn non trẻ đang khám phá thế giới. Những đứa con, những đứa cháu của ông và Tiamat, chúng đông đúc hơn, chúng sống động hơn. Chúng không gào thét, không đập phá, nhưng sự hiện diện của chúng, sự giao tiếp liên tục, sự vận động không ngừng nghỉ đã tạo nên một tấm thảm âm thanh dày đặc, phủ kín không gian mà trước đây chỉ có sự tĩnh lặng ngự trị. Sự huyên náo ấy không dữ dội nhưng dai dẳng, cứ như những hạt mưa nhỏ rơi liên tục trên mặt hồ phẳng lặng, dần dần khuấy động, làm gợn sóng cả những vùng nước sâu nhất. Apsu cảm thấy sự yên bình vốn có của mình đang bị xâm phạm. Ngài cố gắng tìm lại sự tĩnh mịch, nhưng những âm thanh ấy, dù chỉ là những tiếng cười khẽ, tiếng bước chân nhẹ nhàng hay tiếng trò chuyện thì thầm, vẫn cứ len lỏi, xuyên qua mọi rào cản, vào tận sâu thẳm tâm hồn Ngài. Nó không phải là một cơn giận dữ bùng phát, mà là một nỗi bực dọc âm ỉ, một sự khó chịu cứ lớn dần lên theo từng hơi thở, từng nhịp đập của thế giới non trẻ. Ngài thèm khát cái cảm giác vô hạn của sự vắng lặng tuyệt đối, cái sự im lìm nguyên thủy, nơi mọi thứ đều đứng yên, không một chút gợn sóng, không một tiếng động. Trong những dòng nước sâu thẳm nơi Apsu cư ngụ, nỗi niềm đó cứ lớn dần lên như một đám mây đen chậm rãi kéo đến. Ngài bắt đầu nghĩ, trầm ngâm thật lâu về cách nào đó để trả lại sự im lặng cho vương quốc của mình. Một sự im lặng vĩnh cửu như thuở ban sơ. Và khi những suy nghĩ ấy dần thành hình, không ai trong số các vị thần trẻ, ngoại trừ một người duy nhất, đã kịp nhận ra những ý định sâu kín đang nhen nhóm trong tâm trí vị thần nước ngọt cổ xưa.
Người ấy, vốn nổi tiếng với sự khôn ngoan và cái nhìn thấu đáo, đang lặng lẽ quan sát và có lẽ đã có những suy tính của riêng mình. Vị thần ấy, Ea, với tâm trí sâu sắc và cái nhìn thấu suốt như những dòng nước ngầm tĩnh lặng chảy dưới lòng đất, đã không rời mắt khỏi Apsu. Ngài đã lắng nghe, cảm nhận và biết rằng ý định của Apsu không chỉ dừng lại ở sự than phiền đơn thuần. Một kế hoạch đang dần hình thành, một kế hoạch tàn khốc nhằm mục đích đưa vương quốc trở lại sự im lặng tuyệt đối, vĩnh cửu, bằng cách hủy diệt chính con cái của mình, những nguồn cội của sự ồn ào. Ea hiểu rằng đối đầu trực diện sẽ chỉ dẫn đến sự hỗn loạn không cần thiết, một cuộc chiến mà có lẽ ai cũng không mong muốn. Ngài đã dùng đến một thứ vũ khí khác, tinh vi hơn nhiều, sự khôn ngoan và ma thuật dịu dàng. Trong những khoảnh khắc mà Apsu còn đang đắm chìm trong những suy nghĩ u tối của mình, Ea đã nhẹ nhàng dệt nên một câu thần chú. Đó không phải là một câu thần chú mạnh mẽ, gây chấn động, mà là một lời thì thầm êm ái, một làn sương mong manh của sự quên lãng và giấc ngủ sâu. Lời thần chú ấy từ từ bao trùm lấy vị thần nước ngọt cổ xưa như một lớp lụa mềm mại, không kháng cự. Dần dần, ánh mắt Apsu trở nên nặng trĩu, mí mắt ngài khép lại một cách chậm rãi, và cuối cùng một giấc ngủ sâu thẳm đã nuốt chửng ngài. Không tiếng động, không sự kháng cự nào được cất lên. Apsu, vị thần thủy nguyên của nước ngọt, đã chìm vào một trạng thái bất tỉnh vĩnh viễn, tĩnh lặng hơn bất kỳ ao hồ nào. Sau đó, Ea đã không ngừng lại. Ngài đã biến hóa nơi Apsu đang yên nghỉ thành một vương quốc mới cho riêng mình, một thánh địa của sự khôn ngoan và ma thuật. Nơi trước đây là thân thể của Apsu, giờ đây trở thành nền móng vững chắc cho nơi Ea ngự trị, một ngôi nhà được xây trên sự im lìm sâu thẳm. Đây chính là sự biến đổi đầu tiên, một sự thay đổi mang tính nền tảng trong trật tự sơ khai của vũ trụ. Tiếng ồn ào của các vị thần trẻ tuổi không còn làm phiền Apsu nữa, bởi Ngài đã trở thành một phần của sự im lặng vĩnh cửu theo một cách mà Ngài không hề lường trước. Thế giới bỗng trở nên tĩnh lặng một cách lạ thường. Không còn tiếng cằn nhằn của Apsu, không còn sự đe dọa trực tiếp lơ lửng trên đầu các vị thần con. Nhưng cái tĩnh lặng ấy, dù mang lại bình yên cho nhiều người, lại để lại một khoảng trống to lớn. Nó là sự vắng mặt của một điều gì đó quen thuộc, dù đôi khi phiền nhiễu. Và trong cái khoảng lặng mênh mông, lạnh lẽo ấy, một nỗi đau khác, một nỗi buồn chưa từng được biết đến, có vẻ như đang bắt đầu hình thành, như một làn sóng ngầm sâu thẳm dưới đáy đại dương, chờ đợi để trỗi dậy và bao trùm lấy những gì còn sót lại của thuở ban sơ. Và quả thật, cái làn sóng ngầm sâu thẳm dưới đáy đại dương, cái nỗi đau vô hình chưa từng được biết đến ấy, chính là Tiamat. Nàng, hiện thân của biển cả sơ khai, giờ đây ngập chìm trong một sự trống rỗng đến lạnh lẽo, một khoảng lặng mênh mông mà cái chết của Apsu đã để lại. Nỗi buồn ấy không phải là tiếng khóc than vang vọng hay những cơn bão tố gầm gừ dữ dội, mà là một sự nén chặt, một sự tĩnh lặng đến mức đáng sợ, bao trùm lấy những tầng sâu thẳm nhất của nàng. Dòng nước không còn chảy êm đềm như thuở ban sơ, mà như đông đặc lại, nặng trĩu những suy tư và ký ức về một điều đã mất. Theo thời gian, cái nỗi buồn khôn nguôi ấy, trong sự cô độc tột cùng của một thực thể nguyên thủy, dần dần biến đổi. Nó không tan đi, không nhẹ nhõm hơn, mà lắng xuống, rồi lại sôi sục lên,
như những mạch nước ngầm bị nén chặt dưới lòng đất, tìm đường phun trào. Từng chút một, sự đau khổ biến thành sự oán hận sâu sắc, sự mất mát hóa thành một ngọn lửa cuồng nộ âm ỉ cháy sâu trong lòng biển cả. Cái sự tức giận này không hề bột phát, mà chậm rãi cuộn xoáy, nặng nề và khó lường, như những xoáy nước ngầm có thể hút chìm mọi thứ. Một quyết tâm báo thù, một ý chí sắt đá và lạnh lẽo bắt đầu định hình trong tâm trí bao la của Tiamat. Nàng không còn chỉ là biển cả vô định hình, mà là một ý thức tập trung vào một mục đích duy nhất, trả lại những gì đã nhận, đòi lại công lý cho sự mất mát của mình. Tiamat bắt đầu nhìn vào chính mình, vào những hỗn mang nguyên thủy mà nàng vẫn luôn nắm giữ, những tiềm năng chưa từng được khai thác, những sức mạnh chưa từng được giải phóng. Và trong những tầng sâu thăm thẳm ấy, nơi ánh sáng chưa bao giờ chạm tới, từ chính nỗi đau và cuồng nộ của nàng, những hình hài kỳ lạ, những thực thể của sự hỗn loạn và sức mạnh, dường như đang bắt đầu cựa quậy. Chúng là những bóng dáng mờ ảo, những tiếng gầm gừ vọng lại từ vực sâu, chờ đợi một lệnh triệu tập. Một lực lượng chưa từng có, được sinh ra từ ý chí và bản thể của Tiamat, dường như đang tụ họp lại, chậm rãi nhưng không thể ngăn cản, như những dòng chảy ngầm hướng về một điểm tập kết, chuẩn bị cho một cuộc nổi dậy chưa từng có. Và cứ thế, từ những hốc tối sâu thẳm nhất, từ trong chính cái vực thẳm của nỗi đau và sự phẫn nộ mà Tiamat mang trong mình, một lực lượng đã bắt đầu tụ họp. Chúng không phải là những sinh linh được sinh ra từ ánh sáng hay hơi thở ấm áp, mà là những tạo vật của bóng đêm, của sự hỗn loạn nguyên thủy, được nhào nặn từ chính bản thể và ý chí hủy diệt của mẹ biển cả. Nàng đã hình thành chúng, chậm rãi nhưng kiên định, như một người thợ mộc cẩn trọng đẽo gọt từng mảnh gỗ, nhưng thay vì gỗ, nàng dùng chất liệu của những cơn ác mộng và sự căm hờn ngàn năm tích tụ. Đó là những con rồng với vảy đen như đêm không trăng, với móng vuốt và răng nanh sắc nhọn, sẵn sàng gieo rắc cái chết bằng nọc độc của chúng. Mỗi hơi thở mang theo sự mục ruỗng và băng giá. Có những con quỷ mang hình hài kỳ dị, nửa người, nửa thú, với đôi mắt rực lửa và sức mạnh phi thường, được sinh ra chỉ để phá hủy và gieo rắc kinh hoàng, bước đi nặng nề như muốn xé toạc mặt đất. Rồi những con rắn khổng lồ với nhiều đầu, mỗi cái đầu lại phun ra một loại độc tố khác nhau, thân mình vặn vẹo cuộn tròn như muốn siết chặt lấy cả vũ trụ mới hình thành. Chúng trỗi dậy từ những nơi không ai biết đến, những sinh vật gớm ghiếc chưa từng xuất hiện trên cõi đời này, được trang bị sự hung tàn và một ý chí phục tùng tuyệt đối cho Tiamat. Mỗi một sinh linh trong đội quân này đều là một mảnh ghép của cơn giận dữ không nguôi của nàng, một công cụ để nàng đòi lại cái gọi là quyền uy đã bị tước đoạt một cách bất công. Chúng là những đứa con của hỗn loạn, được sinh ra để chống lại trật tự mới, để đưa mọi thứ trở về với trạng thái vô định hình, nơi mà chỉ có mình Tiamat là chúa tể tuyệt đối, một cõi vô tận của hư không và sự quên lãng. Một đội quân khổng lồ, không thể đếm xuể, mỗi kẻ một vẻ, nhưng đều chung một mục đích, thực hiện cuộc chiến hủy diệt mà Tiamat đã ấp ủ bấy lâu. Chúng chờ đợi hiệu lệnh, chờ đợi một tiếng gọi từ mẹ của chúng, để trỗi dậy và nhấn chìm tất cả vào vực sâu của hỗn loạn không lối thoát. Và trong số hàng vạn vạn sinh linh kỳ quái ấy, Tiamat cũng cần một ai đó, một người để nàng có thể gửi gắm quyền lực, để dẫn dắt đội quân khổng lồ này tiến vào cuộc chiến cuối cùng. Một kẻ không chỉ mạnh mẽ, không chỉ trung thành, mà còn có khả năng lãnh đạo. Một kẻ mà nàng tin tưởng giao phó cho một thứ gì đó không chỉ là mệnh lệnh suông, mà còn là biểu tượng của quyền uy tối thượng. Một vật phẩm có thể định đoạt vận mệnh,
của tất cả các vị thần và của cả thế giới này. Và rồi, giữa lòng đại dương hỗn loạn, giữa những làn sóng gầm gừ như lời tiên tri về sự hủy diệt, Tiamat đã chọn. Nàng đã hướng ánh mắt về Kingu, người bạn đời mới của mình, một kẻ mà nàng thấy đủ mạnh mẽ, đủ trung thành và quan trọng hơn cả, đủ khả năng để gánh vác sứ mệnh này. Trong một khoảnh khắc tĩnh lặng lạ thường giữa muôn vàn tiếng rít gào của bầy quái vật, Tiamat đã trao cho Kingu một vật phẩm cổ xưa, một biểu tượng của quyền uy tối thượng, chiếc ấn vận mệnh. Đó không chỉ là một món trang sức, một lá bùa hộ mệnh đơn thuần, mà là một hiện thân của ý chí vũ trụ, một vật thể có khả năng chi phối các quy luật của tạo hóa, định đoạt số phận của cả thần linh và phàm nhân. Với chiếc ấn quyền năng trong tay, Kingu bỗng chốc trở thành thủ lĩnh không thể tranh cãi của binh đoàn hỗn mang. Một luồng sức mạnh vô song chảy qua người hắn, biến hắn từ một chiến binh dũng mãnh thành một người điều khiển vận mệnh. Hàng vạn vạn sinh linh gớm ghiếc, từ những con rắn biển khổng lồ cho đến những quái vật thân người đầu thú với tiếng gạo thét kinh hoàng, tất cả đều cúi mình trước quyền uy mới của Kingu. Hắn không cần phải ra lệnh bằng lời, chỉ cần một ý nghĩ, một cái phẩy tay nhẹ nhàng. Cả đội quân đã chuyển động theo một trật tự đáng sợ, dù vẫn giữ nguyên vẻ hỗn loạn bẩm sinh của chúng. Kingu giờ đây là hiện thân của quyền lực mà Tiamat muốn ban tặng, là người sẽ dẫn dắt cuộc chiến cuối cùng, mang theo ngọn lửa hủy diệt đến tận cổng trời của các vị thần. Chiếc ấn vận mệnh nằm vững chắc trong tay hắn đã không còn là một vật phẩm, mà là lời tuyên bố đanh thép nhất về sự vùng dậy của hỗn mang. Dường như, từ một nơi rất xa, nơi những vị thần trẻ tuổi đang cố gắng tìm kiếm một tia hy vọng mong manh, họ đã bắt đầu cảm nhận được một nỗi sợ hãi chậm chậm len lỏi, một sự thật kinh hoàng về sức mạnh không thể tưởng tượng nổi đang hình thành, một mối đe dọa lớn hơn bất cứ điều gì họ từng nghĩ đến. Nỗi sợ hãi chầm chậm len lỏi ấy giờ đây không còn chỉ là một dự cảm xa xôi. Nó đã trở thành một hiện thực đáng sợ, một luồng khí lạnh buốt ngấm sâu vào từng mạch máu, từng suy nghĩ của những vị thần trẻ tuổi. Họ ngồi đó trong những đại sảnh lộng lẫy vốn tràn ngập tiếng cười và những buổi yến tiệc, nhưng giờ đây chỉ còn ánh mắt bối rối, hoang mang nhìn về phía cổng trời, nơi những làn khói hỗn man vẫn còn nghi ngút. Sức mạnh của Tiamat, sau khi Kingu cướp đi chiếc ấn vận mệnh và khoác lên mình lớp áo của sự hỗn loạn, dường như đã vượt ra ngoài mọi giới hạn họ từng biết. Đó không chỉ là sức mạnh vật lý của một vị thần khổng lồ, mà là một sự giận dữ nguyên thủy, một cơn thịnh nộ đã âm ỉ từ rất lâu trong lòng biển cả vũ trụ, giờ bùng cháy dữ dội và sẵn sàng nuốt chửng tất cả. Họ nhìn nhau, những đôi mắt quen thuộc giờ đây chất chứa sự lo lắng sâu sắc. Ai trong số họ, những người đã quen với việc tạo ra trật tự, với việc phân định trời đất, lại có thể đủ can đảm để đối mặt với cái hỗn man đang gầm thét kia? Ai có thể đứng vững trước cơn sóng thần của sự hủy diệt mà Tiamat đang mang đến, khi mà ngai vàng của cô ta giờ đây được củng cố bằng chính quyền năng của vận mệnh? Những lời kêu gọi hội đồng, những cuộc tranh luận dài dằng dặc đã diễn ra. Các vị thần đã thử đưa ra nhiều phương án, tìm kiếm những giải pháp phức tạp, nhưng tất cả đều dẫn đến một kết cục chung. Không ai thực sự muốn là người đầu tiên đứng ra gánh vác trách nhiệm đó. Cảm giác bất lực bao trùm lấy họ như một tấm màn nặng nề, dập tắt mọi tia hy vọng. Vốn dĩ, họ là những vị thần, những người được sinh ra để thống trị, để định đoạt. Nhưng trước Tiamat, người mẹ nguyên thủy của tất cả, người mang trong mình cả sự khởi đầu và tận cùng, họ lại trở nên nhỏ bé, yếu ớt đến lạ thường.
Mỗi khi nhắc đến việc đối đầu trực diện với cơn thịnh nộ không khoan nhượng của bà, một luồng khí lạnh lại chạy dọc sống lưng, một sự dè dặt khó tả khiến họ chùn bước. Họ không phải là những kẻ hèn nhát bẩm sinh, nhưng nỗi sợ hãi về một sức mạnh vượt quá tầm hiểu biết, vượt quá khả năng của họ đã ghim chặt lấy tâm trí, khiến mọi sự dũng cảm dường như tan biến. Vậy thì, ai sẽ là người tiên phong? Ai sẽ dám bước lên để chặn đứng sự hỗn loạn này, để giành lại chiếc ấn vận mệnh và để bảo vệ trật tự vừa mới được thiết lập? Các vị thần trẻ tuổi, những người đã tạo dựng nên một thế giới, giờ đây lại bị chính sự hoảng loạn của mình giam cầm, không tìm thấy lối thoát. Họ cần một giải pháp, một tia hy vọng, nhưng dường như tất cả đều im lặng, chìm trong nỗi sợ hãi vô định. Trong không khí nặng nề và tĩnh mịch đó, dường như từ một nơi nào đó không quá xa, một cái tên đã bắt đầu được thầm thì, một cái tên mang theo một sự tự tin rất khác biệt, một ý chí dứt khoát hơn bất cứ ai trong số họ, một vị thần có lẽ đã sẵn sàng để đối mặt với vận mệnh khủng khiếp này. Quả thực, giữa những tiếng thở dài nặng nề và ánh mắt vô vọng trên những gương mặt mệt mỏi, giữa bầu không khí đặc quánh sự sợ hãi và bất lực đang giam hãm các vị thần, thì đúng là có một cái tên đã được khẽ khàng nhắc tới, rồi dần dần lan tỏa. Đó là Ma-đúc, một vị thần, so với rất nhiều vị khác đã hiện hữu, còn khá trẻ. Nhưng ở Ngài, không hiểu sao, lại toát ra một thứ gì đó rất khác biệt. Một sự bình tĩnh lạ lùng, một khí chất tự tin mà dường như không một vị thần nào trong số họ còn giữ được trong giờ phút này. Không giống như những vị thần già nua đang run rẩy sau những tấm màn che khuất, giấu mình trong sự sợ hãi. Ma-đúc không hề e dè. Ngài đứng đó, với vóc dáng oai về nhưng không hề phô trương, đôi mắt thấu suốt mọi điều, chứa đựng cả một sức mạnh tiềm tàng lẫn một sự khôn ngoan sâu sắc. Ngài đã lặng lẽ quan sát tất cả, đã thấu hiểu nỗi kinh hoàng mà Tiamat đang gieo rắc lên khắp mọi nơi, và hơn hết, Ngài đã nhìn thấy sự tuyệt vọng của chính những vị thần đã tạo nên vũ trụ này. Khi tất cả chìm trong sự hoang mang tột độ, không một ai dám cất lên dù chỉ một lời, chính Ma-đúc đã nhẹ nhàng tiến lên phía trước. Ngài không cần ai thúc giục, không cần ai phải cầu xin hay van vỉ. Với một giọng nói trầm ấm nhưng lại dứt khoát đến bất ngờ, Ngài đã tình nguyện nhận lấy trách nhiệm tưởng chừng như không thể nại, một gánh nặng mà không ai dám mơ tới việc gánh vác. Ngài tuyên bố sẽ đối đầu với Tiamat, sẽ bảo vệ các vị thần khỏi hiểm họa diệt vong, sẽ đem lại trật tự cho một thế giới đang đứng bên bờ vực của sự hỗn loạn. Đây không chỉ đơn thuần là một lời tuyên bố, mà là một cam kết hùng hồn, một tia sáng hiếm hoi soi rọi vào màn đêm u tối đang bao phủ. Các vị thần khác vẫn còn đang bàng hoàng và run rẩy trong sợ hãi, dần dần hướng ánh mắt về phía Ngài, nhìn thấy ở Ma-đúc một sự dũng cảm mà họ đã đánh mất từ lâu, một niềm hy vọng mà họ không dám nghĩ tới. Sự tự tin của Ma-đúc, một sự tự tin tỏa sáng giữa lúc mọi thứ đang sụp đổ, không phải là sự liều lĩnh bồng bột của tuổi trẻ. Nó là kết quả của một trí tuệ sắc bén đã được tôi luyện, một tầm nhìn xa trông rộng đã nhìn thấu tương lai, và một sự hiểu biết sâu sắc về bản chất của quyền lực, cũng như sự cần thiết của nó trong thời điểm này. Ngài biết rằng, để chiến thắng một thế lực hỗn mang như Tiamat, cần phải có hơn cả sức mạnh đơn thuần, cần phải có một sự chuẩn bị kỹ lưỡng, một sự sắp đặt rõ ràng cho trật tự mới, và trên hết là một vị thế xứng đáng để lãnh đạo. Một vị thần dám đứng ra gánh vác cả vận mệnh của vũ trụ, chắc chắn trong tâm trí Ngài, đã hình dung ra một cái giá, một sự đổi thay nào đó trong cách mọi thứ được vận hành, một sự chấp thuận nào đó mà những vị thần khác cần phải cân nhắc kỹ lưỡng để đổi lấy sự bình yên mà Ngài sẽ mang lại. Quả thực, cái giá mà Ma-đúc hình dung không chỉ đơn thuần là một sự hy sinh hay lời hứa hẹn suông. Đó là một yêu cầu mang tính thay đổi căn bản về cấu trúc quyền lực trong vũ trụ. Một điều kiện mà nếu không được đáp ứng, Ngài sẽ không đứng ra gánh vác trách nhiệm nặng nề này. Trong một không khí trang nghiêm và đầy sự lo lắng, giữa hội đồng các vị thần đã từng thất bại trong việc đối phó với Tiamat,
Marduk đã trình bày điều kiện của mình. Ông nói với một giọng điệu điềm tĩnh nhưng chứa đựng sự kiên quyết rằng nếu ngài là người duy nhất đủ dũng khí và mưu trí để đánh bại Tiamat, để đưa các vị thần thoát khỏi thảm cảnh hỗn mang, thì sau chiến thắng đó, ngài phải được tôn vinh như vị thần tối cao. Điều này có nghĩa là Marduk sẽ trở thành người đứng đầu trong Pantheon, người ban hành luật lệ, người phán xét và là người định đoạt vận mệnh của tất cả. Ngài sẽ có toàn quyền lực để thiết lập lại trật tự, để định hình thế giới mới theo tầm nhìn của mình, một tầm nhìn về sự ổn định và hài hòa. Đây không phải là một yêu cầu bốc đồng, mà là một sự tính toán kỹ lưỡng, một điều kiện cần thiết để đảm bảo rằng công cuộc tái thiết sau chiến tranh sẽ được thực hiện một cách hiệu quả và bền vững, không bị cản trở bởi những tranh chấp quyền lực hay sự bất đồng ý kiến giữa các vị thần. Một sự đồng thuận tập trung dưới một quyền lực duy nhất, theo suy nghĩ của Marduk, là cách duy nhất để tránh lặp lại những sai lầm trong quá khứ, khi sự chia rẽ đã khiến họ trở nên yếu đuối trước mối đe dọa của Tiamat. Các vị thần lắng nghe lời thỉnh cầu của Marduk. Trong sự im lặng đầy suy tư, họ cân nhắc về yêu cầu to lớn này. Dù có thể có chút dè dặt ban đầu trước viễn cảnh một vị thần trẻ tuổi như Marduk nắm giữ quyền lực tối thượng, nhưng không ai trong số họ có thể đưa ra một phương án nào khả dĩ hơn. Sự tuyệt vọng đã ăn sâu vào tâm trí họ, và lời đề nghị của Marduk, dù có phần táo bạo, lại là tia hy vọng duy nhất. Cuối cùng, một sự đồng thuận ngầm được thiết lập. Các vị thần đã chấp nhận điều kiện của Marduk, trao cho ngài quyền lực tối cao trong tương lai để đổi lấy sự giải thoát khỏi nỗi kinh hoàng hiện tại. Với lời cam kết đã được xác nhận, mọi ánh mắt giờ đây đều đổ dồn vào một mục tiêu duy nhất, một cuộc đối đầu không thể tránh khỏi đang chờ đợi. Và thế là khoảnh khắc định mệnh cuối cùng cũng tới. Không còn lời nói, không còn thỏa hiệp, chỉ còn lại sự im lặng nặng nề của vũ trụ trước một cuộc đối đầu không thể tránh khỏi. Cả không gian dường như nín thở, chờ đợi sự va chạm của hai quyền năng cổ xưa nhất. Sự kiện sẽ định đoạt số phận của vạn vật. Ở một nơi nào đó giữa khoảng không bao la, Tiamat hiện ra. Nàng không còn là dòng nước nguyên thủy êm đềm, mà đã biến hình thành một thực thể khổng lồ, dữ tợn, một biểu tượng của sự hỗn mang nguyên thủy. Thân hình nàng gồ ghề, sừng sững, ánh mắt tràn ngập sự phẫn nộ cổ xưa, như muốn nuốt chửng tất cả những gì dám đối mặt. Từ cơ thể nàng, những quái vật đáng sợ, lũ rắn khổng lồ, rồng đáng sợ, tất cả đều vây quanh, tạo thành một binh đoàn của sự hủy diệt, gầm gừ chờ lệnh. Đối diện với hình ảnh ấy là Marduk, vị thần trẻ tuổi đã được trao quyền năng tối cao. Ngài không đến một mình, mà được trang bị đầy đủ những khí cụ mạnh mẽ nhất. Trên tay ngài là cung và mũi tên sắc nhọn, một cây chùy đáng gờm và chiếc lưới lớn sẵn sàng giăng bẫy bất cứ lúc nào. Cùng với ngài là 4 cơn gió mạnh mẽ, gió Bắc, gió Nam, gió Đông và gió Tây được triệu hồi để hỗ trợ trong trận chiến. Mỗi cơn gió mang trong mình một sức mạnh riêng biệt. Bầu không khí trở nên nặng nề, một sự căng thẳng vô hình lan tỏa khắp vũ trụ, khiến cả những thiên thể xa xôi nhất cũng cảm thấy sự bất an. Cuộc trao tranh bắt đầu không quá ồn ào như người ta tưởng tượng về một trận chiến định đoạt số phận. Đó là một sự va chạm của ý chí, của quyền năng, một điều vũ trầm rãi nhưng đầy sức mạnh giữa hai thái cực. Marduk không xông thẳng vào, mà dùng trí tuệ và sự cẩn trọng. Ngài dùng những cơn gió để làm loạn Tiamat, cố gắng tìm ra sơ hở. Tiamat với sự hung hãn bẩm sinh, gầm gừ, phun nọc độc của sự thù hận vào không gian, mỗi tiếng gầm có thể làm rung chuyển cả nền tảng của vạn vật. Marduk di chuyển nhanh nhẹn, tránh né những đòn tấn công hủy diệt,
đồng thời bắn ra những mũi tên sáng lóa, tìm cách xuyên thủng lớp phòng thủ của Tiamat. Thời gian như ngừng lại. Không ai biết cuộc chiến sẽ kéo dài bao lâu hay kết cuộc sẽ ra sao. Nhưng trong sự hỗn loạn ấy, một kế hoạch đã được Marduk chuẩn bị từ lâu, đang dần được triển khai. Từng chút một, dù khó khăn đến mấy, Ngài vẫn kiên trì thực hiện mục tiêu của mình, đẩy Tiamat vào một tình thế ngày càng bất lợi. Vũ trụ dõi theo, chờ đợi khoảnh khắc định mệnh, khi mà trật tự hoặc hỗn mang sẽ chiến thắng, và một trật tự mới sẽ được thiết lập. Giữa những đòn đánh long trời lở đất, một cơ hội đã xuất hiện, hứa hẹn một kết cục đang đến gần. Và đúng như dự đoán, trong khoảnh khắc quyết định ấy, Marduk đã nắm bắt cơ hội, không phải bằng sự phô trương ồn ào hay sức mạnh cuồng bạo, mà là bằng một sự khôn ngoan sâu sắc. Ngài đã xoay chuyển tình thế. Sức mạnh của Tiamat, dù vĩ đại đến mấy, dù đã từng nhấn chìm mọi thứ trong hỗn loạn, cuối cùng cũng không thể chống lại sự tính toán tỉ mỉ và nguồn sức mạnh đã được chuẩn bị kỹ càng của vị thần trẻ tuổi này. Từng chút một, như một kiến trúc sư kiên nhẫn tháo dỡ một công trình cũ kỹ, Marduk đã dùng mưu kế, đã dùng cả sức lực phi thường để đưa Tiamat vào thế bí, làm lộ ra điểm yếu của sự hỗn mang nguyên thủy. Trận chiến kéo dài không tưởng, dường như vĩnh cửu, nhưng rồi cũng phải đến hồi kiệt. Với một đòn quyết định, không phải là một cú đánh dữ dội chỉ mang tính hủy diệt, mà là một hành động mang tính chất kết thúc. Tiamat đã bị đánh bại. Sự hỗn mang nguyên thủy, cái trạng thái không định hình, cái vô tận của sự hỗn loạn bấy lâu nay, cuối cùng đã phải nhường bước trước ý chí và trật tự mới. Mọi tiếng gầm giống, mọi cơn thịnh nộ đã dần tan biến, chỉ còn lại một dư âm rất khẽ, rồi cũng chìm vào im lặng. Không còn sự bấp bênh của những dòng chảy không ngừng, không còn những hình thù méo mó của vũ trụ non trẻ. Một sự tĩnh lặng chưa từng có, bắt đầu bao trùm không gian bao la. Cái cảm giác của một gánh nặng khổng lồ được trút bỏ, một kỷ nguyên của sự không chắc chắn, của những hiểm nguy tiềm ẩn đã khép lại. Đó không chỉ là một chiến thắng của Marduk trên chiến trường, mà còn là một chiến thắng của trật tự trước sự hỗn loạn cố hữu, mở ra một chương mới cho tất cả những gì sẽ tồn tại. Ánh sáng dần len lỏi qua những đám mây đen cuối cùng. Giờ đây chỉ còn là những dải lụa mỏng manh trên bầu trời. Không gian không còn là một mớ bùng nhùng vô định nữa, mà là một nền tảng rộng lớn, một khoảng trống rõ ràng đã xuất hiện. Mọi thứ như đang chờ đợi, đang im lặng lắng nghe. Từ cái chết của Tiamat, một tiềm năng mới đã nảy sinh, một khả năng để mọi thứ được sắp xếp lại, được định hình theo một cách khác. Vũ trụ sau cơn bão tố, giờ đây im lìm, phẳng lặng như một trang giấy trắng khổng lồ. Và giữa không gian mênh mông, tĩnh mịch ấy, những ý niệm đầu tiên về hình hài của thế giới, về trật tự của các vì sao, về sự phân định giữa trời và đất, bắt đầu từ từ hiện hữu trong tâm trí vị thần đã giành chiến thắng vĩ đại. Và quả thực, một giai đoạn mới của sự sắp đặt và định hình đã từ từ hé mở. Vị thần Marduk, người đã giành chiến thắng sau trận chiến kinh thiên động địa, giờ đây đứng giữa không gian mênh mông, tĩnh mịch. Trước mặt ông là xác thân khổng lồ của Tiamat, một khối vật chất vô tận, nằm im lìm, không còn chút hơi thở của sự hỗn loạn. Marduk bắt đầu công cuộc kiến tạo của mình một cách rất chậm rãi, từ tốn, không hề vội vã. Từ thân xác ấy, ông cẩn thận tách ra từng phần. Một nửa được nâng lên cao, kéo giãn ra thật rộng, thật mỏng để tạo thành vòm trời xanh thẳm, nơi sau này những áng mây sẽ nhẹ nhàng trôi lững lờ. Nửa còn lại, ông khéo léo định hình, đặt xuống phía dưới, biến thành mặt đất vững chãi, là nền tảng cho mọi sự tồn tại sau này. Những dãy núi cao chót vót dần được nhô lên, những vực sâu thăm thẳm từ từ được đào xuống, và những dòng sông bắt đầu tìm lối uốn lượn, chảy qua những thung lũng yên bình. Rồi từ những mảnh vụn còn sót lại, những tinh hoa của vật chất và năng lượng sau trận chiến, Marduk tỉ mỉ tạo ra vô vàn tinh tú. Ông sắp đặt chúng lên bầu trời đêm, mỗi vì sao một vị trí, mỗi chòm sao một hình hài,
để chúng từ từ tỏa sáng, lấp lánh như những hạt kim cương rải khắp tấm màn nhung đen. Ánh trăng dịu dàng và mặt trời rực rỡ cũng được định hình, để ngày đêm luân phiên, để mùa màng chuyển đổi, mang lại một nhịp điệu đều đặn, một trật tự hài hòa cho vũ trụ vừa được kiến tạo. Thế giới dần hiện ra, với bầu trời cao rộng, mặt đất vững vàng và những vì sao lấp lánh soi rọi. Mọi thứ được sắp đặt một cách có trật tự, mỗi vật một chức năng, mỗi hiện tượng một quy luật. Không còn sự hỗn loạn, chỉ còn lại một không gian mênh mông, yên bình, một sự khởi đầu mới mẻ và trong lành như một bức tranh vừa được vẽ xong với những đường nét cơ bản đã hoàn chỉnh. Tuy nhiên, trong sự tĩnh lặng vô bờ bến ấy, liệu có một điều gì đó còn thiếu vắng? Một hơi thở, một nhịp đập để chứng kiến sự vĩ đại của công trình này, để cảm nhận sự tồn tại của chính nó, dường như vẫn còn là một khoảng trống khẽ gọi mời. Vũ trụ đã tìm thấy nhịp điệu của riêng mình. Một thanh âm êm dịu vang vọng khắp chốn. Những dãy núi sừng sững, những dòng sông uốn lượn và muôn vàn vì sao lấp lánh trên tấm màn nhung đen của bầu trời đêm. Một trật tự mới đã được thiết lập, thật hoàn hảo, thật tĩnh lặng, như một bức tranh vừa được vẽ xong với những đường nét cơ bản đã hoàn chỉnh. Tuy nhiên, trong cái tĩnh lặng mênh mông ấy, các vị thần, những kiến trúc sư vĩ đại của vũ trụ cũng bắt đầu cảm thấy một điều gì đó còn thiếu. Một tiếng vọng, một sự tương tác, một ai đó để chứng kiến vẻ đẹp của công trình họ đã tạo ra, để cảm nhận sự cân bằng tinh tế của thế giới này. Họ cần những người bảo vệ, những người phục vụ để duy trì sự hài hòa mà họ đã dày công gây dựng, không phải tự tay gánh vác mọi việc nặng nề. Sau nhiều suy tính, những vị thần tối cao đã đưa ra một quyết định quan trọng. Để tạo ra những sinh linh có thể gánh vác những trách nhiệm đó, để ban cho họ sự sống và một mục đích rõ ràng, một nguyên liệu đặc biệt đã được lựa chọn. Không phải từ cát bụi vô tri vô giác, không phải từ hơi sương, lãng đãng tan biến, mà là từ một phần của quá khứ, một phần của sự hỗn loạn đã từng bị đánh bại. Đó chính là máu của Kiengu, một thực thể từng đứng về phía hỗn man, đã từng đối đầu với Marduk vĩ đại. Máu của Kiengu mang theo dấu vết của cả sức mạnh và sự thất bại, được xem là nguồn gốc thích hợp nhất để hình thành nên những tồn tại mới, những sinh linh sẽ mang trong mình cả ý chí phục tùng, lẫn khả năng nhận thức. Và rồi, từ chính dòng máu ấy, trộn lẫn với đất sét của thế gian và phép thuật thiêng liêng, những hình hài đầu tiên đã dần thành hình. Chậm rãi, từng chút một, chúng được nặn ra, không hề vội vã, không một tiếng động ồn ào trong sự tĩnh lặng của buổi bình minh vũ trụ. Đó chính là loài người. Mục đích của họ được định rõ ngay từ khi mới ra đời, phục vụ các vị thần, gánh vác những công việc nặng nhọc, duy trì trật tự mới đã được thiết lập. Họ là những đôi mắt để nhìn ngắm thế giới, những đôi tai để lắng nghe tiếng gió thì thầm, những đôi tay để vun trồng và xây đắp. Sự tồn tại của họ mang lại một nhịp điệu mới cho vũ trụ, một sự sống động nhẹ nhàng giúp cho các vị thần có thể an tâm với vai trò của mình, không còn phải lo lắng về những gánh nặng trần tục. Và cứ thế, loài người bắt đầu cuộc hành trình của mình trên thế gian, với những ngày dài làm việc cẩn mẫn, những đêm an yên dưới ánh trăng và muôn vàn vì sao. Họ học cách sống, cách cảm nhận, cách tồn tại trong một thế giới mới đã được sắp đặt chu toàn. Mỗi khi hoàng hôn buông xuống, sau một ngày dài miệt mài với những công việc được giao phó, một cảm giác bình yên lại ùa về. Khi ánh đèn lấp lánh của các vì sao bắt đầu tỏa sáng, những con người đầu tiên ấy có lẽ cũng tìm thấy trong sự tĩnh lặng của màn đêm một sự nghỉ ngơi cần thiết, một giấc ngủ sâu để chuẩn bị cho một ngày mới lại bắt đầu, lại tiếp diễn trong sự luân chuyển êm đềm của thời gian như một bản họa ca không hội kết. Chúng ta đã cùng nhau du hành qua những thị xa lắc, lắng nghe những âm hưởng của một thời đại đã lùi sâu vào dĩ vãng, nơi những dòng sông Tigris và Euphrates vẫn miệt mài chảy xuôi qua các bình nguyên lưỡng hà cổ xưa. Những tiếng thì thầm của lịch sử, những câu chuyện về khởi nguyên, về sự sắp đặt ban đầu của vạn vật và con người.
giờ đây cũng đã đến lúc khép lại, nhẹ nhàng như một trang sách cũ được gấp lại sau khi màn đêm buông xuống. Hãy hình dung những vì sao đêm rải khắp bầu trời Babylon cổ đại, lấp lánh như vô vàn viên đá quý được gieo mình trên tấm màn nhung đen thăm thẳm. Chúng vẫn ở đó, lặng lẽ dõi theo từng hơi thở của thời gian, từ ngàn xưa cho đến tận bây giờ, và cả mai sau nữa. Dưới ánh sáng diệu kỳ ấy, những con người đầu tiên đã tìm thấy sự bình yên sau một ngày dài mải miết, chìm vào giấc ngủ sâu, để những lo toan trần thế tan biến vào hư vô. Những giai điệu chậm rãi của những câu chuyện cổ xưa, những hình ảnh mờ ảo về những thành quách cát vàng, về những vị thần quyền năng và những con người bé nhỏ, có lẽ sẽ vẫn còn vang vọng đâu đó trong tâm trí bạn. Cứ để chúng ở lại, như một khúc du êm đềm, vỗ về mọi giác quan, dẫn lối cho những mi mắt đang dần khép lại. Không cần phải cố gắng ghi nhớ, không cần phải phân tích hay suy nghĩ gì thêm. Chỉ cần cảm nhận sự bình lặng đang lan tỏa, từ đỉnh đầu xuống đến tận gót chân, từ mỗi ngón tay cho đến từng hơi thở. Mọi lo toan của một ngày dài, mọi suy nghĩ còn vương vấn, cứ để chúng trôi đi, nhẹ nhàng như những đám mây lang thang trên bầu trời đêm. Hãy buông lỏng tất cả, để cơ thể bạn chìm sâu hơn nữa vào chiếc giường êm ái, để tâm trí bạn hoàn toàn được nghỉ ngơi. Cứ như thế, chìm vào sự tĩnh lặng và một giấc ngủ thật sâu, thật êm đềm, giống như những con người đầu tiên dưới bầu trời sao Babylon ngàn năm về trước, tìm thấy sự an nhiên tuyệt đối trong màn đêm bao la, vĩnh cửu, để rồi thức dậy với một tâm hồn thật nhẹ nhõm, một khởi đầu thật mới mẻ.